Kênh Tâm Linh Đa Vũ Trụ xin giới thiệu series Dì Hai kể chuyện ma qua giọng đọc của Phạm Huy. Phần 1. Dì Hai bắt ma gà. Chết là hết. Đây là văn hóa của hầu hết dân tộc người Tày đang sinh sống ở quê tôi, Đắk Lắk, Tây Nguyên. Khi một người thân trong gia đình chẳng may mất đi, tất cả vật dụng liên quan đến người đó đều được hỏa thiêu hoặc đem chôn theo gia chủ. Không thờ cúng, không tưởng niệm gì. Nhà người Tày chỉ có 3 bát hương, thờ thánh mẫu, thờ gia tiên, nhà cửa. Ấy vậy mà một số gia đình dân tộc Tày có một bàn thờ khác, được đặt ở góc khuất trong nhà, tối tăm và ẩm thấp. Tuy nhiên không khi nào ngơi hương khói và lễ vật. Đó chính là bàn thờ ma gà. Cũng như mọi ngày, tôi đến thăm dì Hai. Phần vì dì tuổi cao sức yếu, phần vì dì đi lại khó khăn, cho nên mỗi lần về quê tôi đều đến thăm dì trước. Còn một yếu tố nho nhỏ khiến tôi thích đến thăm dì, đó là dì kể chuyện ma rất hay. Với bản tính tò mò, tôi có thể ngồi đó cả ngày. Thật ra vì dì Hai là thầy cúng. Trước đây dì hay làm nghề coi bói, coi ngày, coi hướng cho người ta xây nhà. Sau một cơn sốt não, dì tôi bị liệt 2 chân năm 10 tuổi. Dì Hai kể, cách đây khoảng 10 năm, người đồng bào còn sống rải rác chung chạ với người Kinh nhiều, chứ chưa tập trung vào buôn làng như bây giờ. Dì là người Kinh nên khách quen toàn là người Kinh, lần đó cũng không ngoại lệ. Nhưng đây lại là một người lạ mặt. Buổi trưa đứng bóng, nắng oi ả. Hầu như tầm giờ này dân làng xung quanh đều chui rút vào nhà, ăn cơm và nghỉ trưa cùng gia đình, nên không gian xung quanh yên ắng lắm. Tầm hơn 12 giờ trưa, sau khi dùng cơm xong thì dì Hai của tôi lăn xe ra bếp để rửa chén. Nghe chó sủa inh ỏi ngoài sân, dì vội vàng ra xem. Và đúng như dì đoán, có khách đến xem. Dì mẩm, chắc là xem hướng nhà sắp xây hay là đám tiệc cưới hỏi gì đây. Lấp ló trước sân là một người đàn bà xấp xỉ tuổi dì, nhưng có vẻ trẻ hơn, ăn mặc chỉnh tề và có vẻ là dân buôn bán làm ăn. Chắc chắn là người Kinh, vì ở cái huyện Chư Sê này làm gì có ai mà không phân biệt được người Kinh hay người đồng bào nữa. Người đàn bà ấy đi cùng một thằng nhóc trạc 15 tuổi, thân thể ốm o, nước da thì trắng xanh, trông như đang có vẻ bị bạo bệnh. Gương mặt nó đờ đẫn, như chẳng thể tập trung được vào thứ gì. Hai mẹ con ngồi xuống trước mặt dì Hai, bẽn lẽn nhìn nhau trước khi vào vấn đề chính. Bà ta giới thiệu là tên Kim, là người Kinh, sống ở gần buôn người Tày, hay làm cò buôn bán đất đai. Công việc cũng khá khẩm lắm, do bà Kim biết được tiếng người Tày, có thể trao đổi trực tiếp với họ. Đứa con trai tên Thìn, 16 tuổi, nghỉ học lâu rồi. Bà Kim thì cứ nói chuyện về bản thân và công ăn việc làm. Nhưng dì Hai của tôi thì cứ để ý thằng Thìn. Lý do là khi vào tới nhà, thằng Thìn luôn chọn chỗ tối nhất mà ngồi, tránh xa cái cửa sổ đầy gió và nắng. Điều này khá lạ, vì nhà dì Hai là nhà gỗ, nền gạch tàu. Nếu ngồi gần cửa sổ thì mới mát được, còn tuyệt nhiên ngồi trong góc thì nóng lắm. Hai người đàn bà trung niên chịu được gió, mà thằng thanh niên 16 tuổi lại thấy lạnh hay sao? Dì Hai thử nhờ nó đóng cửa lại. Nó mừng như bắt được vàng, lập tức đứng lên đi lại đóng cửa sổ. Bà Kim thấy sau nhà còn ánh sáng lọt vào, nên nói, đóng cửa nhà sau luôn được không chị Hai? Chắc thằng cu nhà em bị lạnh. Dì Hai gật đầu, chỉ thằng Thìn ra ngoài sau đóng cửa. Căn nhà gỗ ọp ẹp của dì vừa mất nắng, cũng là lúc bà Kim đổi thái độ. Bà Kim với gương mặt sắc lạnh, giọng run run, the thé, nói nhỏ với dì Hai, nó bị ma của Tày bắt mất hồn rồi chị Hai. Dì Hai của tôi bắt đầu thấy nóng lạnh khi nghe tên ma của người Tày. Dì với cái tay gân guốc chai sạn, dùng những ngón tay xương sẩu xoa xoa lên các nếp nhăn trên trán. Sao chị biết hắn bị ma Tày bắt? Ai nói? Bà Kim buồn rầu kể, hồi chừng 4 tháng trước, nó đi rẫy về rồi than đau ruột, kể là bụng râm ran, có khi đau nhói như bị ai lấy kim chích. Tôi dẫn lên trên bệnh viện huyện khám thì chẳng thấy bị gì. Lên luôn tới trên phố siêu âm này nọ, người ta cũng không phát hiện gì hết, kêu là chắc ăn uống có vấn đề. Rồi về nhà thì nó không chịu đi rẫy nữa, cứ rút trong nhà suốt, giống như nó sợ nắng.
À, nó còn sợ gió nữa. Suốt ngày cứ trùm áo khoác kín mít người. Dù trưa nắng nóng mà sai nó đi đâu nó cũng nói ớn lạnh. Đi chút về là run rẩy rút vào trong phòng. Lúc đầu tôi hơi nghi, tôi dắt qua bên buôn người Tày. Chỗ người quen họ làm ăn chung, họ nói kiểu này chắc bị ma của Tày bắt rồi. Còn ma gì thì họ chỉ tôi lên chỗ của dì Hai, nói là người Kinh sẽ trị được cho người Kinh, chứ người Tày không dám trị. Dì Hai nhìn bà Kim rồi lại nhìn sang thằng Thìn. Nó đang cố nheo mắt nheo mày đóng mấy cánh cửa sổ lại. Dì bắt đầu đắn đo. Số là như vậy. Dì Hai có mấy người bạn dân tộc Tày kể rằng có một số gia đình rất ác, mỗi năm sẽ hại chết một người thì mới làm ăn khá được. Nên khi nghe ai đó dính phải bùa ngải người Tày, dì Hai rất lo. Nhưng nhìn bà Kim và thằng Thìn, dì thoáng nghĩ đến đứa con trai quá cố của mình. Dì Hai bảo hai mẹ con về nghỉ đi, sáng mai quay lại rồi dì chữa cho. Bà Kim mừng lắm, cảm ơn dì Hai rối rít. Trước khi họ về, dì Hai kêu thằng Thìn lại thắp nhang bàn thờ rồi hẳn về. Dì Hai bắt nó phải tháo hết khẩu trang nón nải xuống, cởi áo khoác đang mặc, để ông bà nhìn thấy được rõ mắt mũi. Lúc đầu thằng Thìn hơi khó chịu, nó nhăn mặt nhìn qua phía mẹ nó. Nhưng bà Kim với ánh mắt khẩn khoản kêu nó nghe lời dì Hai đi, dì trị bệnh cho. Rồi nó ngoan ngoãn nghe lời. Nói đến bàn thờ, phải nói đến khu vực đỏ quạch nước màu trong gian nhà gỗ của dì Hai. Dì không đặt nơi thờ cúng tôn nghiêm này ở nơi sáng sủa, ở cửa ra vào hay gần cửa sổ, mà dì để một góc như trái bếp, tối tăm và ẩm thấp. Nhưng bước vào rồi thì mới thấy, nhang đèn thì luôn nghi ngút. Dì Hai hay kể với tôi, nếu ai mà yếu cơ yếu vía hoặc xấu tánh gian tà, chỉ cần bước vô khu bàn thờ nhà dì có thể xỉu ngay lập tức. Bàn thờ thì to, nhưng dì Hai chỉ thờ hai vị, Bất Động Minh Vương và Địa Tạng Vương Bồ Tát. Cho những ai chưa biết thì Bất Động Minh Vương được xem là hóa thân phẫn nộ của Đức Đại Phật Như Lai, để hàng phục những chúng sinh cứng đầu. Còn Địa Tạng Vương Bồ Tát được xem là giáo chủ cõi U Minh, người cai trị các vong hồn lưu lạc chưa siêu thoát. Nhìn lên bàn thờ đỏ quạch uy nghi đầy đáng sợ, thằng Thìn sợ hãi, nó co rúm hồi lâu. Định bước trở ra thì nhìn về phía cửa, dì Hai và mẹ nó, bà Kim vẫn đang chăm chú theo dõi. Nó nhìn bà Kim khá lâu, nó bắt được ánh mắt khẩn khoản lo lắng. Thằng Thìn nhắm nghiền mắt, nó quỳ xuống trước bàn thờ khấn vái. Thằng Thìn thành tâm khấn vái chừng 2-3 phút, nó mới đứng lên. Dì Hai mỉm cười hài lòng lắm. Có vẻ như dì thấy được thằng Thìn là đứa con có hiếu, làm gì cũng nghĩ tới mẹ nó trước tiên. Mấy lúc này dì nhớ thằng Miên lắm, đứa con trai xấu số bạc mệnh của dì. Khi hai mẹ con thằng Thìn ra về thì dì Hai của tôi lại chuyển sang trạng thái lo lắng âu sầu. Dì cứ ngồi đó và nhìn về phía bàn thờ hai ông. Lát sau dì đến thắp nhang bàn thờ, nhưng không dùng xe lăn như thường lệ, mà lê lết xuống đất rồi quỳ rạp trước điện thờ như đang thiền định. Dì cứ quỳ như vậy cho đến nửa đêm. Ngôi nhà trống hoắt, gió cứ luồn qua khe cửa tạo thành tiếng sáo du dương đầy ma mị. Tiếng chuông từ chiếc đồng hồ cũ gõ báo 12 giờ đêm. Dì thắp nhang lần nữa, bắt đầu đọc kinh khẩn ông về. Dì niệm một lát thì gió thổi lớn, làm cánh cửa sổ nhà tung cả ra. Ánh trăng sáng vằn vặt hắt vào trong gian nhà. Điện thờ leo lét màu đỏ quạch, chỉ có dáng dì Hai ngồi thu lưu giữa điện. Ấy vậy mà cái bóng đen to lớn gần như che hết cả điện thờ. Có vẻ như ông đã nhập vào người dì của tôi. Dì lầm bầm nói chuyện với hai ông, xong rồi ngã ra đất. Ánh trăng lại len lỏi vào giữa điện. Gương mặt hai vị Minh Vương cứ dữ tợn thế nào. Sau này tôi hỏi dì Hai tại sao lại cúng bái vào ban đêm mà không cúng ban ngày. Dì giải thích vì hai vị thần mà dì đang thờ cai quản cõi U Minh và các chúng sinh cứng đầu. Việc khấn sinh 2 ngày phải ngược lại với thần Phật thông thường, bởi vì chỉ có vào giờ chí âm, tức là 12 giờ đêm, thì mới chứng thực được lòng thành tâm. Sáng hôm sau, mặt trời chưa qua khỏi ngọn tre, bà Kim và thằng Thìn đã đứng trước cửa nhà, khúm núm chờ đợi. Cánh cửa nhà hé mở, hai mẹ con bước vào. Dì Hai đã ngồi sẵn trên phản, mời hai mẹ con ngồi xuống. Sau khi trà nước xong xuôi, dì Hai bảo thằng Thìn đến thắp nhang bàn thờ.
Thằng Thìn đứng trước bàn thờ run rẩy. Nó không hiểu vì sao hôm nay nó lại khó thở, mệt mỏi hơn hôm qua rất nhiều. Mất khá lâu mới có thể thắp nhang. Xong đâu đó nó lại xin ra nhà sau hít thở, vì ở điện thờ nhiều nhang khói khiến nó hơi ngợp. Dì Hai nhìn thằng Thìn thở dài, khẽ nói với bà Kim: thằng nhóc dính phải một loại ngải mà mình hay gọi là ma gà. Loại này khó chữa. Bà Kim nghe tới đó thì hoảng hốt: khó nhưng mà có chữa được không dì? Dì Hai mồi điếu thuốc rồi kéo một hơi: không giấu gì chị, tôi chưa chữa loại này bao giờ. Do hồi xưa tới giờ mấy người bị, họ chưa đi gỡ thì gần như đã chết rồi. Đây là loại ngải người Tày hay nuôi trong nhà để giữ nhà, giữ rẫy. Ai vào trộm thì ma gà sẽ theo tới nhà, cắn ruột cắn gan, không quá 1 năm là mất. Dì Hai hỏi bà Kim: thằng nhóc có qua rẫy người Tày bao giờ chưa? Bà Kim gục mặt xuống, suy nghĩ rất lâu rồi từ tốn đáp: dạ thưa, nhà của tôi kế rẫy người Tày. Mà nhà có người bị ung thư, cần có cây đu đủ đực để làm thuốc. Chắc là mấy hôm trước tôi sai thằng nhỏ qua hái, cho nên... Kể đến đây thì bà Kim nghẹn ngào không nói được nữa. Chắc bà ấy nhận ra lỗi của mình khiến thằng Thìn bị ma gà theo chân. Bà Kim với gọi thằng Thìn: Thìn ơi, lên đây con. Dì Hai nói: có ông trên này, nó sợ, nó không lên đâu. Rồi dì Hai chỉ về phía bàn thờ với bức tượng của hai ông Bất Động Minh Vương và Địa Tạng Vương Bồ Tát. Tôi thì không có pháp lực gì cao thâm, chủ yếu là tâm tính sống tốt, thờ phụng hai ông, nên có cái gì đó tà tà, ác ác. Tôi luôn cầu xin hai ông đánh đuổi giùm. Chớ mình người trần mắt thịt, có cao tay cỡ nào thì cũng có lúc gặp thứ còn quỷ quyệt hơn, phá chén cơm của nó thù, nó hại con cái mình. Nói đến đây dì Hai nghẹn ứ trong cổ họng, chẳng nói thêm được nữa. Dì lê cái thân mình qua chiếc xe lăn, tiến đến bàn thờ ông, rút sau lưng các bức tượng ra một cây roi dâu vẫn còn nguyên một ít lá. Sau đó lăn xe xuống bếp. Dì Hai không quên nói với bà Kim: chị ra ngoài sân đợi tôi một chút, nhớ đóng cửa nhà lại giùm tôi. Bà Kim nhìn thấy dì Hai cầm roi dâu, gương mặt sắc lạnh. Vốn sống ở gần làng người Tày, chuyện dùng roi dâu đuổi ma hầu như là việc quá quen thuộc. Bà Kim lúc này lật đật làm theo. Bà chạy ra ngoài sân, đóng cửa lại. Nhưng vốn thương con trai, bà đóng cửa xong lại tìm một khe hở ở vách nhà mà dòm vào. Dì Hai lăn xe vào bếp, thấy thằng Thìn đang ngồi một góc gần cửa sổ, nhưng cửa thì đóng thinh thích, chẳng có lấy một ánh nắng hơi gió nào. Dì bảo thằng Thìn ra quỳ trước điện thờ. Nó cãi: con không ra đâu, khói nhang làm con ngột ngạt lắm. Dì Hai bất thình lình cầm roi dâu vụt vào người nó mà hét lớn: đi ra! Thằng Thìn miếu máu, nó không chịu đi ra. Dì Hai lại tiếp tục: có đi ra không? Ly nè, ly nè! Thằng Thìn bắt đầu đổ nước mắt, dậm chân dậm cẳng ra quỳ trước điện thờ, bỏ lại dì Hai tơ ngơ khó hiểu. Dì Hai không ngờ nó lại chịu ra ngồi trước điện thờ ngay khi chỉ mới bị đánh mấy roi. Dì từng kể với tôi thế này: ma gà là thứ lì lợm, trục nó ra thì dễ cho thầy bà, nhưng người bị nó theo thì khó trần ai lai khổ. Chỉ cần dùng roi dâu mà đánh thật đau cho người bị nhập la lên là ma gà nó chạy mất. Nhưng đâu phải dễ dầu gì. Người mắc ma gà không chịu nhận mình bị ma gà nhập, không chịu đi chữa, để càng lâu thì càng bị nặng, mà đã đi chữa rồi thì lại càng không chịu để người khác cầm roi dâu mà đánh. Khó là khó ở chỗ đó. Trở lại chuyện thằng Thìn. Nó ra quỳ trước điện thờ, mệt mỏi, ngợp ngạt mùi khói nhang, đầu óc nó choang choang như ai lấy búa bổ. Chịu nghe lời, quỳ xuống trước điện, nhưng chưa được 1 phút. Định đứng lên thì hai chân nó mỏi nhừ và cứng đờ. Đầu óc nó mụ mị chẳng nghĩ được gì. Rồi nó như mê sảng, mất dần ý thức, mắt nó nhắm nghiền lại. Nó bắt đầu oằn người quỳ mọp trước điện thờ. Mặt nó úp xuống đất, run run, miệng thì rên ư ử. Dì Hai thầm nghĩ chắc hai ông đang giúp dì, giữ nó lại để dì trục ma gà ra. Dì Hai dùng roi dâu quất vào người thằng Thìn. Tiếng roi dâu vung vút. Roi thì mỏng, đánh không tổn hại gì, nhưng rất đau. Da có thể rướm máu nếu đánh nhiều lần vào một chỗ. Dì Hai biết chỉ cần làm nó đau, nó bật la lên là xem như cứu được.
Nhưng nó cứ nằm im đó. Càng đánh nó càng im lặng dần đi, không rên rỉ, không kêu la nữa. Lúc đầu roi dâu còn lá, đánh không đau gì mấy. Dì hai tuốt hết lá đi, vụt vào người nó, tiếng vung vút kêu lên như xé lòng. Nhưng thằng Thìn phải la lên, phải hét lên thì con ma gà kia mới chịu đi khỏi. Mà nó cứ nằm im như vậy, dì càng lo lắng hơn. Bất thình lình, ngọn đèn dầu trên bàn thờ vụt tắt. Dì hai đoán biết có điều khuất tất. Dì hai ngừng tay, không đánh thằng Thìn nữa. Bình tĩnh, dì hai thắp lại đèn bàn thờ, khấn vái. Lần này dì khấn chắc phải hơn 5 phút. Ngồi thiền định, dì như đang nghe ai kể chuyện. Xong xuôi, dì bỏ thằng Thìn ở đó, tiến đến gần nơi cửa nhà, gõ vào cái vách gỗ, nơi có khe hở mà bà Kim đang đưa mắt vào nhìn. Chị Kim, vào nhà tôi hỏi tí chuyện. Thoáng giật mình với khả năng ngoại cảm của dì hai, bà Kim lo lắng bước vào. Dì hai xé một tờ lịch nhỏ và lấy cây bút chì, rồi gạch cả trăm đường vào tờ lịch. Lạ thay, trong lúc gạch vào tờ lịch, dì hai nhắm mắt, đồng thời hỏi bà Kim. Chị Kim không nói thật cho tôi biết thì không trị bệnh được cho thằng nhỏ đâu. Không phải chỉ đơn giản là trộm đồ mà ma gà nó theo đâu, mà không phải chỉ có ma gà. Bà Kim nhìn dì hai hồi lâu, đôi mắt bà ngấn ngấn lệ. Có lẽ nếu dì hai không hỏi, chắc bà Kim sẽ giấu chuyện này đến khi xuống mồ. Bà lắc đầu, cúi mặt xuống, để hai dòng nước mắt trào ra, rơi lã chã trên bàn. Hồi lâu, bà Kim nhìn qua phía thằng Thìn. Nó vẫn quỳ mọp trước điện thờ, người run run, chưa thể lấy lại ý thức. Bà Kim xoa xoa hai cái tay vào nhau, giọng thỏ thẻ. Dạ tôi xin lỗi chị hai. Thật ra là tại vì về chuyện đất đai, nhà tôi có đang tranh chấp với ông chủ đất người Tày. Hai nhà đang giành qua giành lại cái đường mương nhỏ để tưới tiêu, mà họ rào hết lưới rồi, muốn tưới rẫy cũng không dùng được. Có mấy tối tôi kêu thằng Thìn qua đào đất, dời cột ranh, tháo lưới, rồi phá lưới của họ. Thì có một đêm thằng Thìn đang đào, rồi bà Kim đang kể thì bị dì hai ngắt lời bằng việc chìa tờ lịch ra trước mặt bà. Những nét gạch thẳng tắp của dì tạo thành hàng tá đường nét rối rắm. Bà Kim nhìn vào tờ lịch, gương mặt hoảng hốt, bật khóc, chắp tay cúi lại dì, luôn mồm lẩm bẩm. Dạ đúng rồi chị hai. Nó lỡ đào trúng một bộ xương người.